Bột nó hơi khô phải không chị? Hơi khô. Có kỹ thuật cái đó, khô quá là bắn nó không ra, nhào quá nó cũng dính. Đúng rồi, nhào quá nó cũng dính. Dạ. Trời, nhào khó lắm cưng ơi. Dạ, nói chung là làm bột này rất là cực. Trời, chồng chị mặn chị sắc không được á. Dạ. Anh mặn vậy mình sắc không tay mình quen rồi. Dạ. Chứ ông vô á, bữa lỏng thấy chị mệt á. Ông vô ông nhào thì sắc không được. Sắc ông nhào bởi dạng như là chậm tay thì nó chảy nữa. Dạ. Cái sợi bột của chị Ảnh á, nó rất là ngon luôn. Mọi người nếu mà có dịp về Long Xuyên á, ghé ngay đến bệnh viện, cái đó là bệnh viện đa khoa Long Xuyên đúng không chị? Bệnh viện đa khoa An Giang. Bệnh viện đa khoa An Giang. Mà đó bệnh viện Cánh Đồng Hoang á, là mấy ấy. Cánh Đồng Hoang hả chị? Bệnh viện tên làng màng dữ vậy? Tại vì nó nằm giữa cánh đồng á. Ở đây là hồi đó là Cánh Đồng Hoang. Dạ. Mọi người cứ đi về Long Xuyên, mọi người hỏi cái bệnh viện Cánh Đồng Hoang hoặc là bệnh viện đa khoa khu vực bệnh viện đa khoa An Giang thì người ta chỉ đường cho rồi vô. Hoặc chút anh Thảo quay cái số điện thoại của chị Ảnh để cho mọi người đi về thì gọi điện cho chị Ảnh bán chỗ nào chị hãy để vòng vòng á. Trước đó Thảo cũng có quay một lần rồi, mọi người cũng đã có số điện thoại, nhưng mà bây giờ đôi khi lâu rồi nhiều người quên thì mình có số điện thoại của chị Ảnh để gọi hỏi chị bán chỗ nào và mình ăn. Cái bánh canh của chị thì có hai món là bánh canh ngọt và bánh canh mặn, trong đó đặc biệt nhất là bánh canh tép á, nó rất là ngon. Bánh canh mặn đó, cái sợi bánh canh nó ngon dữ lắm. Để Thảo múc cái này miếng cho mọi người coi này. Đây cái sợi bánh canh này, nhìn nó đã cái trong vắt luôn mà nó dài. Bánh canh này là bánh canh chị từ nhồi bột, chị từ làm cho nên nó ngon như vậy đó, không phải là bánh canh chờ đâu. Đó, mọi người coi thấy cái sợi bánh canh. Quay cái mặt bà. Thì bắn bánh canh rất là chuẩn luôn, bạn không có trật phát nào ra ngoài luôn á, đó, không có trật phát nào ra ngoài luôn. Thế cái phần bột đó là một nồi đó đúng không chị? Này là ngọt. Dạ. Cái này chị làm ngọt trước hả? Ngọt mặn thì chị làm trước cũng được mà nó những cái món bánh canh mà làm theo kiểu truyền thống này nó rất là cực, nhưng mà được cái là nó ngon, bù lại thì nó ngon. Chứ còn mà bánh canh mà mình mua bột mà chờ về mình nấu thì nó nhanh, nó khỏe nhưng mà nó lại không có ngon. Mọi người nếu mà ai mà dân chuyên ăn bánh canh hoặc ăn thử bánh canh của chị Ảnh rồi mình ăn thử bánh canh ngoài chờ đi là mình biết liền à, dễ phân biệt lắm. Cái sợi nhỏ đó, nhỏ xíu à. Dạ. Mà mua bánh canh chị thì nó ăn, mà mua bánh canh ở đâu không biết nó, bánh canh này ăn mới được. Vậy hả? Nhỏ xíu mà biết luôn. Dạ. Mẹ nó đấy là bữa hổm mà vừa nghỉ con đi mua bánh canh á, mà nó nói bánh canh này không phải bánh canh kia rồi. Vậy hả? Nhỏ xíu mà biết rồi. Tại vì mẹ nó ưa lúc bánh canh thì nó ăn lắm. Dạ. Cháu thì nó ăn hoài nó ngán. Cái mua 5.000 bánh canh này là ăn hết trơn 5.000 nha. Dạ. Cái này bánh canh này không phải bánh canh kia rồi mẹ ơi. Nhiều khi chị nghĩ cái chuyện như ngày chủ nhật ít có khách. Dạ. Thường á thì đôi khi chủ nhật là chị Ảnh là hay nghỉ á, đôi khi chủ nhật nó vắng khách á, chị nghỉ sẽ hơi ngày vậy đó, nhưng mà cũng tùy, là chứ không phải là khi chủ nhật nào cũng nghỉ. Nên mọi người nếu mà muốn ăn bánh canh của chị Ảnh thì cứ gọi điện thoại cho chị Ảnh thì nó thuận tiện nhất. Đây là chị Ảnh cả nhà, chị Ảnh ở thành phố Long Xuyên.
Chị sắc bánh canh bằng 2 cái cây tre vậy đó. Chỉ 2 cây tre đơn giản thôi chị làm, không cần dao gì hết. Đó, 2 cây tre của chị này. Nó bén như cái cây dao vậy đó. Chị làm cho nó mỏng đúng không chị? Vuốt cái mỏng rồi. Dạ, vuốt nó mỏng, vuốt cái vỏ dao, cái vỏ tre, cái vỏ của cái thân cây tre. Mà tôi mua á, tre này phải cứ mua mà một cây là người ta bán thôi. Dạ. Mua nguyên một bó lùa. Vậy hả? Mà lừa ra ha. Rồi mình ta mua một cây là đâu bán. Dạ. Đó mua một bó vậy đó, con xài chỉ có một cây một thôi. Khó lắm á. Thì anh nói là sau khi mà được nhiều người chia sẻ về cái cách sắc bánh canh độc đáo này thì rất là nhiều người tò mò tìm đến ăn thử. Chị cũng mừng. Có thêm khách thì cũng vui, bán hết sớm khỏe hơn, chứ chị bán thường là 9 giờ là chị đẩy ra đúng không chị anh? 9 giờ ra bán, đôi khi 1-2 giờ chiều mới xong chẳng hạn. Cái 12 giờ xong tùy theo cái lượng khách. Ai bán thì cũng mong hết sớm để về nghỉ khỏe mai bán tiếp. Mà tùy theo bữa chờ đó. Cái nó mới sung đây chứ hồi đó cũng cấp bệnh viện có nhưng cũng giống què. Đường giờ bảo tùm lum hết trơn rồi, cái xe nó đông. Như bà Phương Dung bả đầu quay trước cưng không biết. Dạ. Hay là cưng đầu quay trước không biết, nó quên này lâu rồi. Nó kêu chị á là cho bà quay vậy đó. Dạ. Cũng quay là có cái là nhồi bột gì nè. Dạ. Nhồi bột gì nè cho bả chỉ lại dĩ sắt này kia gì đó. Cho cái người đó nhảy vô sắt hả? Như này nói chung là nhồi bột cho người ta phá đó. Dạ. Rồi đồ ăn thì để cho bả mặn. Như để cho mấy người đó lại ta mặn tự mình ăn vậy đó. Rồi người ta thuê chị nguyên ngày á hả? Không, như kiểu như thì mình ăn bình thường, mình bán bình thường vậy đó. Rồi chị mới nói gì nè, cho chị 500.000 nha. Nhưng mấy người đó chắc tôi nghĩ là mình ham tiền. Chị mới nói thôi về cho 1 triệu đi. Nếu mà 500.000 thì nó không có đủ. Dạ. Lại 1 triệu đó chị biết chị là mua cái gì không? Chị mua đồ ăn cho mấy vậy á. Dạ. Để đặng cho người ta ăn, nói chung là mình màng cái đậm đặc vậy đó. Cho người ta làm gì người ta làm. Rồi người ta chịu không? Cái người ta từ chối, người ta nghĩ là mình làm tiền biết không? Dạ. Người ta từ chối. Thường em với mấy đứa gần lại thấy không? Chị có đòi hỏi tiền bạc gì đâu. Dạ. Thì với tỷ thì mình quay bình thường thì
Chạy đi. Đừng có làm ảnh hưởng đến cái công việc của chị là được rồi. Rồi kêu chị nhờ bộ, rồi để đồ ăn nó cho chị làm nha, để cho mấy chị làm. Dạ. Nhưng mà đồ ăn của chị thì chị phải làm. Rồi đồ ăn của người ta thì mình phải kêu người ta đưa tiền, phải không? Dạ. Kêu người ta đưa tiền, mình mua sẵn hết rồi, muốn làm gì đó làm. Nó không sôi nữa. Phải lựa sôi mới được nữa ha. Sôi nó mới nhờ nó lộn nè. Dạ, không thôi nó dính nhau. Cái sợi bánh canh của chị Ánh sắc đó, nó nhọn mà nó dài mà. Cái này mà chị muốn dài bao nhiêu thì chị bẹt cái bột ra thôi, đúng không chị? Bẹt bột ra. Dạ. Cái thanh tre vậy thôi mà chị Ảnh chị bắn vô cái nồi không có trật phát nào luôn đó. Đến quan sát hồi nãy giờ không có phát nào ra ngoài luôn, rất là chuẩn xác. Chị cái này là người bình thường làm không được đâu chị ha, phải làm quen tay với có kỹ thuật nữa mới được, đúng không chị Ảnh? Dạ. Trời, hồi đó chị mới làm chị cũng làm được đâu. Dạ. Làm hết mà hòm cũng nhìn mấy sắc lượng trọng mà bánh canh. Dạ. Giờ quen rồi, cái nhịp tay nó quen rồi. Quen. Nhắm mắt sắc cũng được. Vậy hả? Nhắm mắt luôn hả? Nhắm mắt sắc cũng được. Có cái nào nhắm mắt nó ra nguyên cục to không? Dễ vậy. Mình sắc bằng cái tay của mình mà. Dạ. Quen rồi. Nhắm mắt bằng sắc được. Ok không? Cho nên hồi nãy Thảo nói chuyện với chị Ảnh á, mà chị không cần nhìn mà chị bằng sắc được. Chị không có cần nhìn vào nồi chị bằng sắc được đúng không? Đó, chị nói chuyện với mình này, chị không cần nhìn luôn, chị bằng sắc. Quen rồi. Dạ. Đẹp lắm, cái khung cảnh cái bếp quê ở dưới quê nhìn rất là thích luôn. Ở Sài Gòn bây giờ là mình toàn nấu bếp ga này, rồi nấu lò xo rồi chẳng hạn. Nhưng mà ở quê có cái bếp củi, nhìn xe đi ngang qua đường nhìn thích ghê luôn á. Ai ở thành phố cũng thích gợi nhớ về quê vậy đó, nhìn cái bếp củi. Đây là chị Ảnh ở thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đó cả nhà. Chị có một cái món bánh canh rất là độc đáo từ cái cách mà làm bột á. Chị dùng 2 cái thanh tre và chị nhấn mạnh xuống giống như mình dùng cái dao để sắc bột đó vậy. Rồi còn một cái thanh tre còn lại thì chị dùng để gạt cái bột đó ra. Cái khoảng cách mà từ cái miếng bột mà chị để đó đến cái nồi là tầm khoảng nửa mét thôi. Chị bắn ra vậy đó. Bánh canh của chị á. Dạ. Anh nói em bấm bánh canh nữa, nhưng mà cái bánh canh của em nó không bằng cái bánh canh của chị, nó cứng.
đâu. Dạ. Hồi đó bánh lọt của chị hả, chị nói cưng hả, mẹ chị hả đổ một cái một là nó dài hả, muốn bao nhiêu dài bao nhiêu lại dài đó, đổ là hết trơn khuôn luôn á. Bây giờ bánh lọt làm nó ngắn tròn tròn là gì ha. Mà mắc cừ lắm trời ơi. Bánh lọt nhớ hồi đó bán kèm mưa bán ế rồi mà chị nói với cưng hả, nó nở đầy thao hoài có hay ăn đâu, để đá vô nở. Bánh lọt có nhiều vốn nè, thấy bột ra nước đường nó bán nè. Có cái từ xa nấu cực lắm cưng. Dạ. Cũng không có nhiều vốn mà nấu cực. Đó chị bán là chị nấu không đó. Dạ. Còn chị vợ nó đi lấy của này chỗ kia chứ hồi đó chị lấy chị bán là chị nấu. Nấu thì nó ngon hơn chị ha, mà rẻ hơn nữa. Với nó lời hơn. Dạ đúng rồi. Mình biết công làm đời mà. Giờ người ta có lò hết, ta làm nó khỏe. Cái giò xăm với lại mấy cái đó nó cực cưng hơn. Giò xăm ở đây nè, giò ha, mỗi lần giò xăm ngán mẹ ăn. Giò lá sâm hả chị? Lá xăm. Dạ. Con bây giờ cũng còn bán. Mà được cái đó ăn mát hả chị? Đúng rồi. Vậy mà chị thấy người ta lên mạng gì mà đã bằng giò không? Cái đó thì chắc người ta làm nhiều á, làm lúc nhiều á, người ta làm hoài. Hay là người ta gấp phim cưng ơi? Chắc có chị, chứ sao dám ghép được. Ví dụ chị quay mà phản ánh cái đó mà nhà chị cũng có mà họ phản ánh chị rồi chị kiềng người ta chứ đúng không? Có đó chứ chị, có, nhưng mà giống cái chỗ đó làm nhiều quá đó, họ làm kiểu công suất lớn á, nhiều hoài quá thì họ làm vậy thôi, không có sao. Mà làm bằng giò ai mà nó ngán mình thấy là ớt nó chết luôn. Xong mấy cái đó xong lên cái ai dám ăn luôn. Không ai dám ăn đúng không? Mấy người kia quay thì bà thấy nó kêu người ta cho tiền bà. Mà thấy trên mạng cái bà bánh canh nào không quay là phải cho 2 triệu đó. 2 triệu. 2 triệu mới cho quay đó. Dạ. Hai bà không chịu xin tiền. Nhưng mà giờ hết rồi, hết đòi vậy rồi. Nhưng mà cái cô đó mới đòi được, cái chị dễ thương vậy sao đòi? Chị nói cưng nó tiền nhưng mà cũng hết đi. Dạ. Đấy. Vậy là sắp rồi, còn thấy cái tay kìa đó. Chị ảnh nói là hồi xưa bà ngoài sắc là không có thấy vậy luôn á, tốc độ nhanh cực kỳ. Quay nữa nè cậu. Đó mà làm cái cà cậu đó, ổng quay đầu tiên đó. Dạ. Ổng quay chị đâu có hay đâu.
chín ở đây chị ha. Chín rồi đó. Sợi bánh canh trong vắt à. Đây số điện thoại của chị Ảnh bán bánh canh 0392 592 096. Mọi người gọi điện cho chị Ảnh để hỏi chị bán ở đâu, ngày nào có bán hay không để mua bánh canh ạ.